Minh Thành mời chúng ca bài vọng cổ Tình Như Mây Khói. Cảm ơn chị em và các bạn rất nhiều. Chào em đến rồi à, mà tại sao em lại buồn vậy? Theo anh nghĩ em phải hăng hoang rạng rỡ lên mới đúng chứ, còn đáng buồn hay không, người ấy chính là tôi nè. Hứ, đau đớn có đau đớn à? Có tan nát lòng, người ấy chính là tôi. Sao kẻ trăng ngang lại chua xót quang thang? Thôi em còn buồn bã làm chi, đã dứt cao ra đi đừng rồi. Đừng nói lời gian dối, đừng trách hoàng than thơ. Vì sao phải chịu ly tan, em rỡ hơn tôi, đừng giả dối đau lòng. Thôi thôi em hãy về đi, đừng nói nữa mà chi. Tình đã biệt ly thì người đi kẻ ở. Hà rạng rỡ ngân quang đừng u buồn cuối, mặn nước mắng rừng rừng nức nở thêm về bóng vắng làm con nào khác một vợ tuồng. Đã lỡ làng rồi thôi hãy buông tất cả, tiếc nuối làm gì càng buồn bà thêm mà thôi. Hổ đôi môn đăng rằng sức lứa vừa đôi, đừng nói gì thêm khi đã muộn màng đem cuộc tình buồn gửi theo nước sông trôi, rồi quan trách dòng sông sao bên bồi bởi lá nở. Câu lỡ là đành, làm sao tôi đành nợ. Tôi còn biết nói gì với vợ của người ta.
trong bên chồng, còn lo gì đông lạnh. Hộ đôi môn đăng sống trong cảnh giàu sang, bởi vậy tôi làm sao dám trách ai vô hoàng. Mà trách để làm gì cho mang thêm cái rồi. Sao lại rưng rưng lẽ đầu trong mắt, hãy đang dơ môi cười quanh mặt qua nhau. Đắng cay nát lòng
nói gì đây? Giờ đang hết rồi, mối tình tôi phải cam chia liệt. Vì sao? Ở trời cao thấu chẳng. Trần cuối mặt quay đi nhẹ ngào trong nước mắt, em bỏ lại mình tôi đi nhạc nỗi sầu. Thôi đường thương tiếc quán thân, tình như mây khói nói càng thêm down.